Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, chuyện có thật 102, phụ nữ Eskimo được chồng đem ra tiếp khách để thể hiện lòng hiếu khách, thoải mái cho ngủ chung với người lạ. Đây là hiện tượng có thật 100%. Chúng ta cùng khám phá nhé. Tại một vùng đất xa xôi vẫn còn diễn ra một tục lệ khiến cho nhiều người khó hiểu. Đó là cho vợ ngủ chung với người lạ để thể hiện lòng hiếu khách của mình. Đó là tộc người Eskimo. Eskimo là tộc người sống trên vùng băng tuyết hoang vu, lạnh giá, gồm toàn bộ lãnh thổ Greenland, Bắc Mỹ và Đông Siberia. Họ gọi mình là Inuit hay Inuit, có nghĩa là dân tộc chân thật. Tới nay, người ta vẫn không thể hiểu nổi vì sao con người lại có thể sống được ở những nơi vô cùng lạnh giá như vậy. Một người Eskimo trưởng thành có chiều cao trên dưới 1,6 mét. Chiều cao cơ thể nam và nữ chênh lệch nhau không nhiều. Người Eskimo có mái tóc đen nổi bật trên nền tuyết trắng và bầu trời âm u quanh năm ngày tháng. Nhưng cũng ít khi thấy tóc của họ vì đầu của họ đã được trùm kín trong những chiếc mũ lông thú rất dày. Người Eskimo chịu rét cực giỏi. Chỉ với một chiếc áo lông thú, họ có thể tồn tại được trong những thời khắc lạnh lẽo nhất, âm vài 30 độ C. Khoảng 5.000 năm trước, tại vùng đất lạnh lẽo Greenland, bắt đầu xuất hiện những người Eskimo đầu tiên. Họ sống bằng nghề săn bắn hải cẩu, gấu Bắc Cực, vân vân. Để chống chọi với khí hậu khắc nghiệt, họ xây dựng những túp lều băng tuyết gọi là igloo, có dáng tròn để tránh những trận gió rất mạnh thổi ào ạt suốt ngày đêm. Vật liệu chính của igloo là những khối băng nén chặt, một nửa trên mặt đất, còn nửa kia dưới mặt đất. Vì thế, mỗi túp lều đều không cao. Công việc làm nhà do đàn ông đảm nhận, vì theo sự phân công tự nhiên thì đàn ông Eskimo làm nhà, đàn bà lo bếp. Trải qua cả ngàn năm, cuộc sống của người Eskimo hầu như không thay đổi. Có chăng, tới nay một số thị trấn mọc lên nhưng cũng không nhiều. Còn thì đa số, họ vẫn sống trong những vùng hoang vu tuyết trắng. Đàn ông đi săn bắn, đàn bà lo chuyện cơm nước, chăm sóc con cái. Phụ nữ Eskimo ở Chukotka, khu tự trị thuộc Liên bang Nga và Alaska, Mỹ, có đặc trưng là sở hữu nước da ngăm đen, tính cách mạnh mẽ và thường giữ vị trí trụ cột trong gia đình. Tất cả những người đàn ông Eskimo đều cho rằng người phụ nữ của dân tộc mình là tốt nhất. Cũng cần nói thêm rằng, vùng đất Alaska của Mỹ hiện nay, cách đây hơn 100 năm cũng là vùng lãnh thổ của Nga, đã được bán cho Mỹ. Vì vậy, có thể nói người Eskimo là một bộ tộc của người Nga. Chính vì vậy mà người Eskimo hiếm khi có mối quan hệ hôn phối với những người dân tộc khác. Tại đây đã tồn tại một tục lệ khó hiểu, đó là người chồng sẵn sàng để cho vợ ngủ chung với khách lạ nhằm biểu thị lòng hiếu khách. Trên thực tế, việc chia sẻ vợ với những người đàn ông khác thuộc tộc người Eskimo không phải là điều gì quá xa lạ. Người Eskimo từ xưa vẫn có phong tục cho thuê vợ ngắn hạn. Khi người đàn ông của một bộ tộc đi săn bắn, anh ta luôn có quyền mang theo vợ của ai đó đã được giới thiệu cho. Trong thời gian đi săn, người phụ nữ Eskimo vừa đảm nhận vai trò nội trợ vừa là một người tình cuồng nhiệt, đáp ứng nhu cầu giường chiếu của người đàn ông thuê mình. Tại Eskimo, việc chia sẻ vợ với nhau được coi là hành động thể hiện sự tôn trọng. Họ muốn chia sẻ người phụ nữ tuyệt vời nhất của đời mình để đem đến niềm vui hạnh phúc cho người khác. Nếu người đàn ông kia từ chối, người chồng coi đó là biểu hiện không tôn trọng mình và gia đình mình. Với những góa phụ, họ càng được khuyến khích ngủ chung với khách lạ. Những người phụ nữ sau khi ngủ chung với khách mà mang thai sẽ được cả làng ăn mừng. Tại sao lại có chuyện lạ đời như vậy? Đó là vấn đề tự nhiên của một cộng đồng dân cư khép kín. Những đứa trẻ sinh ra do quan hệ cận huyết ở đây thường ốm yếu và chết yểu. Ngoài ra do điều kiện thời tiết khắc nghiệt nên việc sinh ra một đứa trẻ và nuôi nấng chúng thành người thường rất khó khăn. Chính vì vậy, người phụ nữ sinh càng nhiều con thì đó là niềm vui chung của tất cả mọi người. Có thể nói rằng người Eskimo không có quan niệm khắt khe về quan hệ chăn gối. Phụ nữ ở mọi lứa tuổi, địa vị xã hội và có ngoại hình bất kể thế nào cũng đều nhận được tình cảm của nhiều người đàn ông. Khái niệm trinh tiết cũng không tồn tại trong cộng đồng người Eskimo. Người phụ nữ còn trinh đối với họ chỉ đơn giản là chưa từng sử dụng người đàn ông nào. Người Eskimo cũng không xen vào chuyện tình cảm riêng tư của người khác và không nói chuyện sau lưng của người khác. Người Eskimo sống hàng thế kỷ trong điều kiện vô cùng khó khăn, phải chiến đấu để sinh tồn hàng ngày. Điều này đã tác động đến thái độ của các dân tộc này đối với người phụ nữ. Người Eskimo châu Á và châu Âu luôn chọn những phụ nữ mạnh mẽ, kiên cường để kết hôn. Người phụ nữ Eskimo gầy gò và ốm yếu, khó có được một cuộc hôn nhân tốt đẹp và hầu hết họ thường phải làm việc trong các nông trại. Nhiều câu chuyện và truyền thuyết của người Eskimo kể về những người phụ nữ mạnh mẽ có thể di chuyển những chiếc xe trượt bằng một tay, mang một ngọn giáo và con dao găm Bắc Cực. Trong gia đình Eskimo, người phụ nữ cao hơn và khỏe hơn đàn ông. Điều này là bình thường vì hầu hết các công việc nặng nhọc đều do họ làm, trong khi người chồng làm nghề săn bắn, đánh cá và buôn bán. Để sống sót và lớn lên, những đứa trẻ Eskimo phải trải qua những năm tháng hết sức vất vả, toàn thân trùm kín trong những tấm da thú, chỉ hở có đôi mắt để quan sát. Chính sự khắc nghiệt của thiên nhiên đã cho chúng sức chịu đựng phi thường. Những đứa trẻ ấy rất khi ốm đau, chưa biết chạy, chúng đã làm quen với nền đất băng giá. Do không thể trồng cây, thực phẩm chủ yếu của người Eskimo là thịt động vật như cá tuyết, cá hồi, hải cẩu, tuần lộc.
và một số loài chim xứ lạnh. Đàn ông Eskimo săn hải cẩu, cá voi, câu cá vào mùa đông, săn tuần lộc, gấu Bắc Cực vào mùa hè. Món ăn được coi là đặc sản truyền thống của họ là akutat, một loại kem được làm từ cá, mỡ hải cẩu, thịt tuần lộc và quả mâm xôi. Đất đai mênh mông, những phương tiện di chuyển lại rất ít, chủ yếu họ dùng xe trượt tuyết do chó kéo, còn dưới nước, người ta sử dụng thuyền kayak có hình thuôn dài. Hết sức đặc biệt là giống chó Eskimo, chúng có những cú nhún nhảy đến không tưởng và sự dẻo dai không tin nổi. Trong giá rét, một đàn chó chừng 10 con kéo theo một cỗ xe chất nặng hàng hóa vẫn có thể di chuyển đi lại bình thường tới hơn 30 cây số. Sống hòa với thiên nhiên, người Eskimo có niềm tin sâu sắc vào các hiện tượng siêu nhiên. Họ coi mọi vật đều có linh hồn, có ma xấu, ma tốt, thần tiên, quái vật, người nửa thú, vân vân. Tới nay, người ta vẫn tin vào bùa chú có thể bảo vệ mình và người thân. Ở một số cộng đồng Eskimo, vai trò của phù thủy rất quan trọng. Khi người dân tin rằng họ có thể mách cho mình cách chống lại các thế lực xấu, hoặc chỉ dẫn tránh những điều cấm kỵ. Người Eskimo thể hiện tình cảm bằng cách cọ mũi vào nhau. Đây là cử chỉ thân mật, thường được thực hiện giữa các cặp vợ chồng hoặc bố mẹ và con cái. Họ tránh việc hôn môi vì sợ cái lạnh có thể khóa môi hai người lại với nhau. Ngày nay tộc người Eskimo vẫn còn tồn tại tại vùng Alaska, Mỹ và vùng Kamchatka của Nga. Tuy đời sống có phần cải thiện hơn rất nhiều so với trước kia, nhưng họ vẫn còn lưu giữ được những nét truyền thống văn hóa của dân tộc. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.